Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Có những chuyện không thể lý giải được. Đây là một câu chuyện cảm động, đầy ý nghĩa và nhân văn sâu sắc. Bây giờ xin mời cả nhà cùng lắng nghe. Cách nay 15 năm, vì thất bại trong công việc, tôi phải quay lại nghề cũ, sửa đồng hồ tại số 18 Lê Công Kiều, quận 1 để mưu sinh. Vào một buổi chiều tối, có người đàn ông lại bán cái bình bằng đồng. Bình vuông vức, cao hơn gang tay, chạm trổ rất tinh xảo, nhìn bằng mắt. Tôi quyết định mua cái bình với giá vài trăm ngàn, khoảng 5 phân vàng vào thời điểm đó, với ý định sáng mai sẽ bán lại kiếm lời. Qua hôm sau, tôi đem cái bình đi bán. Anh Bảo Tâm, tiệm số 20 Nguyễn Thái Bình, trả tôi có lời, nhưng tôi chưa bán vì hy vọng sẽ bán được giá cao hơn. Một lát sau, tôi lấy bình ra mời anh Sơn Đầu Bạc, chủ tiệm đồ cổ số 5 Lê Công Kiều. Sau một lúc xem xét, anh Sơn bảo: "Đây là cái hũ cốt, mày thì xem liệu mà bán đi." Tôi ngạc nhiên trả lời: "Đừng giỡn đại ca, nếu thật thì anh chứng minh đi." Anh Sơn chỉ tay vào góc bình rồi lặng lẽ quay đi. Tôi lấy kính nghề đeo vào và bàng hoàng khi thấy ở góc bình có hàng chữ rất mờ, do đã có ai đó cố tình bôi. Dương Văn Út, sinh năm 1963, ngày mất, hưởng dương. Tôi chết lặng vội cất cái bình vào tủ, miệng lâm râm khấn vái: "Anh Út ở tạm đây đi, để từ từ tôi tính." Dù tôi chưa biết tính thế nào. Đem vào chùa thì tôi không có tiền, đem bán thì vật này không phải là để bán. Lén vứt đi thì lý trí muốn làm, nhưng lương tâm không cho phép. Mà đem về nhà tôi không dám và không muốn việc đó. Tôi như người mất hồn, làm việc không nổi, ăn ngủ không ngon, hết 3 ngày. Mặt không có nổi được nụ cười, trong lòng buồn và rối rắm. Vợ tôi nhận ra sự khác lạ của chồng, nên gặng hỏi mãi. Cuối cùng tôi cũng kể cho vợ nghe sự việc. Hai vợ chồng ngao ngán nhìn nhau vì không có số tiền nhỏ để giải quyết việc nhỏ. Thời gian đó, vợ tôi bán mướn quần áo ở chợ An Đông, sạp số 214. Sáng ra đi làm, vợ tôi kể cho chị em tiểu thương câu chuyện của tôi, và cô Thủy, chủ sạp 214, ra tay giúp đỡ. Cô Thủy gọi điện thoại cho tôi: "Anh Phúc, em đã nghe sự việc của anh. Giờ thì anh hãy đem cái hũ cốt đến tịnh xá Ngọc Vân, ngay chân cầu vượt Suối Tiên, hướng đi về Sài Gòn, gửi đi, mọi chi phí em lo hết cho." Nghe như người chết đuối vớ được phao. Ngay chiều hôm đó, tôi cùng vợ sắm một ít hương hoa và đem hũ cốt đi gửi. Xong việc trên đường về, trong lòng rất sảng khoái, vì dù mất một số tiền nhưng tự an ủi là mình đã làm được một việc tốt. Quay lại cuộc sống hàng ngày, tôi dần quên việc đó cho đến 6 tháng sau, vào một buổi sáng. Tôi có cuộc điện thoại mà trên màn hình hiển thị ra số nước ngoài gọi đến. Đầu dây bên kia là giọng một người nữ: "Chào anh có phải là anh Phúc sửa đồng hồ không?" "Ok, Phúc đây, chị gọi tôi có việc gì vậy?" "Dạ, tôi nghe anh có mua được cái hũ cốt, không biết anh có biết tên người trong hũ cốt không?" Tim tôi bắt đầu loạn nhịp nhưng vẫn trấn tĩnh. Tên bên trong hũ cốt là Dương Văn Út, sinh ngày mất, ngày hưởng dương. Và tôi hỏi lại chị ta: "Sao chị có số điện thoại của tôi? Và làm sao chị biết tôi mua hũ cốt?" Người phụ nữ đó bỗng nấc lên, vừa khóc vừa nói:
Dạ, tôi là chị ruột của thằng Út đây. Gia đình tôi định cư ở Canada từ lâu. Không may em tôi vắng số. Tôi đã hỏa táng và gửi tro cốt về Việt Nam theo ý nguyện của em. Tôi gửi vào chùa ở Gò Vấp. Ngay ngôi chùa bị lùm xùm về tro cốt. Không hiểu sao lại thất lạc hũ cốt. Tôi đã cố tìm kiếm, đăng báo rất nhiều lần nhưng không tìm được. Nay tôi tìm được anh đúng là người mua hũ cốt, chắc là em tôi linh thiêng mách bảo. Tôi rất là ngạc nhiên và sợ, tay chân đã ra mồ hôi nhưng vẫn bình tĩnh nói với chị ấy. Hũ cốt của ông Út tôi đã gửi vào chùa, chị hãy nhờ người thân tới liên hệ, nhưng làm sao chị biết tôi mua nhầm hũ cốt? Thế là chị ta chậm rãi kể, thì ra sự việc như vậy. Khi vợ tôi kể chuyện hũ cốt cho cô Thủy, thì câu chuyện lan truyền ra nên nhiều tiểu thương ở chợ An Đông biết. Tình cờ có một chị tiểu thương đi du lịch Canada rồi gặp chị ông Út trong siêu thị. Hai bà tám Việt Nam gặp nhau trên đất khách. Họ nói với nhau đủ thứ việc trên đời. Vô tình chị Út than thở về việc thất lạc hũ cốt ở Việt Nam. Nghe thế, chị tiểu thương bảo, ở chợ An Đông tôi có nghe việc người ta mua nhầm hũ cốt. Để tôi gọi về Việt Nam, xin số cho chị, rồi chị hỏi thăm thử xem sao, biết đâu may thầy phước chủ. Từ nửa vòng trái đất, chỉ một cuộc điện thoại, chị ta đã tìm ra được hũ cốt của em mình sau 2 năm thất lạc. Từ một người thợ sửa đồng hồ ở lề đường, lại đang thiếu nợ, 3 năm sau tôi đã trở thành chủ tiệm đồ cổ khá lớn ở Lê Công Kiều, quận 1. Mỗi lần cô Thủy chủ sạp 214 gặp tôi đều nói, từ khi anh Phúc mua hũ cốt đến nay, em thấy anh làm ăn khấm khá nha. Thay đổi từng tháng đó anh, có lẽ ông Út phù hộ cho anh đó. Tôi cười và bảo với cô Thủy, chuyện tâm linh thì khó lý giải, nhưng anh mua hũ cốt gửi vào chùa thì ở Lê Công Kiều và chợ An Đông nhiều người biết. Họ mến việc làm của mình nên họ giúp đỡ làm ăn. Trong cuộc sống mà nhiều người giúp thì lẽ dĩ nhiên công việc sẽ thuận lợi hơn. Qua câu chuyện này, tôi xin nhắn gửi tới những bạn đang khó khăn hoặc chưa thành công. Hãy cố gắng hết sức và luôn sống đúng lương tâm đạo đức. Trời sẽ không phụ lòng người tốt. Trân trọng giới thiệu đến quý vị truyện ngắn Tòa án lương tâm. Đây là một câu chuyện và cũng là một bài học về con người và về một cuộc đời ý nghĩa. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Có những bài viết đọc xong vẫn còn cảm giác lâng lâng. Năm nay tôi đã gần 70 tuổi. Cái tuổi mà con cháu có thể chúc thọ được rồi. Tôi đã chứng kiến biết bao nhiêu câu chuyện của cuộc đời. Nhưng có một câu chuyện mà tôi không thể nào quên được. Tôi viết lá thư này gửi các anh, các chị để kể lại câu chuyện mà tôi là một người liên quan đến câu chuyện đó. Hy vọng câu chuyện của tôi nếu được in lên sẽ nói với bạn đọc gần xa một điều gì đó về cuộc đời này. Câu chuyện xảy ra vào năm cuối trong đời sinh viên của tôi, ở ký túc xá mà lúc tôi ở đó. Một hôm, chúng tôi đi tập quân sự, duy chỉ có một người trong phòng kêu ốm và ở lại. Người đó là S, quê ở Thanh Hóa. Buổi chiều trở về, tôi sắp xếp lại đồ đạc cá nhân và hoảng hốt nhận ra một chỉ vàng của tôi đã không cánh mà bay. Đó là chỉ vàng mà cha mẹ cho để mua xe đạp đi làm sau khi tôi ra trường. Ngay lúc đó tôi nhìn sang S đang nằm quay mặt vào tường và hoàn toàn tin rằng S đã lấy cắp chỉ vàng của tôi. Tôi đề nghị mọi người trong phòng cho tôi khám tư trang của họ. Cuộc khám xét không thành công. Nhưng qua phân tích của chúng tôi và qua thái độ hoang mang của S, chúng tôi đều tin S đã giả ốm ở nhà để lấy cắp chỉ vàng.
Bảo vệ nhà trường cho biết buổi sáng chúng tôi đi tập quân sự thì S có ra khỏi trường khoảng 1 giờ đồng hồ. Mặc dù S cả quyết không hề lấy cắp chỉ vàng ấy, nhưng chúng tôi và nhà trường đã tiến hành nhiều cuộc họp để chất vấn và khẳng định thủ phạm vụ trộm đó là S. 1 tuần sau, chúng tôi phát hiện S mang một bao tải mì sợi ra ga tàu mang về quê. Chúng tôi túm lấy hỏi S lấy tiền đâu mà mua mì sợi. S không nói gì mà chỉ ôm mặt khóc. Năm đó, nhà trường đã không xét tốt nghiệp cho S, mặc dù học lực của S rất khá, với lý do đã có hành vi đạo đức xấu và không trung thực với tội lỗi của mình. Chúng tôi hồ hởi nhận bằng tốt nghiệp và quyết định phân công công tác. Chỉ có S không được nhận bằng tốt nghiệp và tạm thời không được phân công công tác. Đồng thời nhà trường có công văn gửi về địa phương nơi S sinh sống, đề nghị địa phương theo dõi và giáo dục S. Khi nào địa phương chứng nhận S đã hối cải và tiến bộ, thì nhà trường sẽ xem xét giải quyết trường hợp của S. Thời gian cứ thế trôi đi, một số bạn bè học cùng chúng tôi vẫn có liên lạc với nhau. Duy chỉ có S là không ai biết rõ ràng đang ở đâu và làm gì. Nhà trường cho biết S cũng không hề quay lại trường để xin cấp bằng và phân công công tác. Ngày tháng trôi qua, tôi chẳng còn nhớ tới chỉ vàng bị lấy cắp ấy. Trong đám bạn bè tôi, có những người đã rất thành đạt, đặc biệt là Hờ đã trở thành một người rất giàu có bằng năng lực và sức lao động của chính anh. Anh là một người được xã hội biết đến. Một hôm, sau ngày tôi vừa nghỉ hưu, có một thanh niên mang đến nhà tôi một lá thư và một hộp giấy nhỏ. Anh thanh niên nói là có một người nhờ chuyển, nhưng lại nói là không nhớ tên người đó. Tôi băn khoăn và hồi hộp mở lá thư ra. Lá thư chỉ vẹn vẹn có mấy dòng. Anh B thân mến, tôi xin được gửi trả lại chỉ vàng mà tôi đã lấy của anh cách đây mấy chục năm. Tôi sẽ đến để gặp anh để xin anh thứ tội. Kính thư. Đọc thư xong tôi thật sự bàng hoàng. Lá thư không ký tên. Tôi không còn nhận được chữ đó là của ai viết nữa. Tôi đoán đó là thư của S. Tôi mở chiếc hộp giấy nhỏ và nhận ra trong đó có một chỉ vàng. Đó là một chỉ vàng mới. Không hiểu tại sao lúc đó nước mắt tôi chảy giàn giụa. Lúc này tôi mới thực sự nghĩ đến S với một nỗi xót thương. Ngày ấy, S là sinh viên nghèo nhất trong lớp. Bố S mất sớm, mẹ S phải tần tảo nuôi 5 anh em ăn học. Có lẽ vì thế mà trong một phút không làm chủ được mình, S đã trở thành một kẻ ăn cắp. Nếu lúc đó chúng tôi có được sự xót thương như bây giờ thì có lẽ chúng tôi không đẩy S vào tình cảnh như ngày ấy. Sau khi nhận được lá thư và chỉ vàng, tôi hầu như mất ăn mất ngủ, có một nỗi ân hận cứ xâm chiếm lòng tôi. Ngày ngày tôi đợi S tìm đến, tôi sẽ nói với S là tôi tha thứ tất cả và tôi cũng xin lỗi S vì lòng tôi thiếu thông cảm và thiếu vị tha. Một buổi sáng, có tiếng chuông cửa, tôi vội chạy ra mở cửa. Người xuất hiện trước mặt tôi không phải là S mà là Hờ. Tôi reo lên, ôi giời, hôm nay sao rồng lại đến nhà tôm thế? Khác với những lần gặp gỡ trước kia, hôm đó gương mặt của Hờ trầm tư khác thường. Tôi kéo Hờ vào trong nhà và nói ngay, mình vừa nhận được thư của thằng S. Cậu có biết nó viết gì không? Nó đã trả lại cho tôi chỉ vàng và nó sẽ đến gặp tôi để xin lỗi đấy. Khi tôi nói xong, Hờ bước đến bên tôi và nói, anh B à, anh không nhận ra chữ viết của tôi ư à? Tôi chính là người viết lá thư đó. Tôi chính là người đã ăn cắp chỉ vàng của anh. Nói xong, Hờ như ngã đổ vào tôi và khóc rống lên. Tôi vô cùng bàng hoàng và không tin đó là sự thật. Khóc xong, Hờ đã kể cho tôi nghe tất cả sự thật. Vì cũng muốn mua một chiếc xe đạp sau khi tốt nghiệp để đi làm.
Hờ đã tìm cách lấy trộm chỉ vàng. Và suốt thời gian qua, Hờ rất ăn năn và luôn tìm kiếm S để chuộc lỗi. Thế rồi chúng tôi quyết định về quê S, mặc dù biết S không còn sinh sống ở quê đã lâu. Vất vả lắm, chúng tôi mới biết được thông tin về S. Sau khi bị nhà trường gửi công văn đến địa phương thông báo về đạo đức của mình, S đã phải chịu quá nhiều tai tiếng và những ánh mắt khinh bỉ của hàng xóm. S đã xin đi khai hoang ở một huyện miền núi. Nghe nói vậy, chúng tôi lại tức tốc lên đường, tìm đến nơi S đang sinh sống. Ở đó, S sống cùng vợ con trong một ngôi nhà gỗ đẹp dưới một chân đồi. S trồng trọt và mở một trang trại chăn bò lớn. Trông anh già hơn tuổi nhưng khỏe mạnh và đôi mắt nhân ái vô cùng. Cả ba chúng tôi ôm lấy nhau mà khóc. Tôi và Hờ quyết định ngủ lại một đêm với S. Hờ xin S cho Hờ được kể sự thật cho vợ con S nghe để họ thanh thản và hãnh diện về chồng, về cha của mình. Và Hờ muốn được tạ lỗi với vợ con S. Nhưng S đã gạt đi và nói, chưa bao giờ họ tin tôi là kẻ ăn cắp cả, cho nên anh đừng lo. Trước khi chia tay, Hờ cầm tay S khóc và nói, mình có tội với cậu đã tha tội cho mình, nhưng mình muốn được trả một phần nhỏ cái nợ lớn mà đời mình đã mang nợ với cậu. Hãy nói mình phải trả nợ cậu như thế nào. S mỉm cười và nói, ông đã trả hết nợ rồi. Khi tôi và Hờ còn chưa hiểu ý thì S nói, việc ông nói ra sự thật về tội lỗi của ông là ông đã trả hết nợ rồi. Đừng nghĩ gì về chuyện cũ nữa. Mà thực ra ông nợ chính ông nhiều hơn là nợ tôi. Nợ người dễ trả hơn là nợ chính mình. Cho đến lúc đó tôi mới hiểu thật sự con người S. Tôi hiểu ra một điều gì đó thật sự xúc động, thật sâu sắc về cuộc đời này. Hóa ra có những tâm hồn lớn lao và cao thượng lại nằm trong những con người khốn khó và giản dị như thế. Cũng trong cái đêm thức với S tại ngôi nhà gỗ của anh, chúng tôi mới biết những ngày đi học, khi nghỉ học, S vẫn đi quay mì sợi thuê để mua mì sợi cứu đói cho gia đình. Chúng tôi đã không hiểu được bạn bè mình. Chúng tôi đã làm cho một con người như S, nếu không có nghị lực, không có lòng tin, có thể dễ dàng rơi vào tuyệt vọng. Thưa các anh các chị, câu chuyện tôi kể cho các anh các chị chỉ có vậy, nhưng với tôi đó là một bài học về con người và về cuộc đời. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại mọi người vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.